Các tổ chức bán BTC để chốt lời vào cuối năm khiến thị trường điều chỉnh mạnh. Hàn Quốc cấm phát hành game NFT trên Google Play và App Store với lo ngại đây là hình thức đầu cơ. FTX tung ra chương trình tiền thưởng trị giá 1 triệu đô để khuyến khích các ngân hàng áp dụng stablecoin. Ferrari hợp tác với Velas Network chính thức bước vào không gian tiền điện tử. Là những tin chính sẽ có trong chuyển động crypto 24 giờ tối nay. Giám đốc điều hành của Real Vision, Brian Pan, tin rằng sự biến động gần đây của giá Bitcoin là do các tổ chức bán ra để giúp tăng lợi nhuận cuối năm của họ. Các đợt xả hàng lớn đã khiến BTC mất hơn 6% giá trị vào hôm nay. Ông cũng dự đoán rằng có thể có thêm các nhà đầu tư tổ chức vẫn tiếp tục bán BTC bất chấp giá đang điều chỉnh. Pan dự kiến năm 2022 sẽ có một khởi đầu mạnh mẽ cho thị trường tiền điện tử khi nguồn vốn từ các tổ chức được triển khai lại. Pan tin rằng các nhà đầu tư tổ chức sẽ ngày càng lạc quan vào tiền điện tử cho đến năm 2022 khi họ bắt đầu hiểu rõ hơn về việc áp dụng công nghệ ngày càng tăng. Người có ảnh hưởng đến Bitcoin và người phát triển podcaster Anthony Pompliano nói rằng không cần phải xin lỗi về việc sử dụng năng lượng của Bitcoin, bởi vì những thứ quan trọng trên thế giới đều sử dụng năng lượng. Ông tuyên bố rằng nhiều người đang bỏ lỡ những điểm chính trong lập luận khí hậu khiến chống lại hệ sinh thái Bitcoin, đặc biệt là về mặt so sánh với các loại tiền tệ fiat như đô la Mỹ. Có một mối quan hệ tuyến tính giữa mức tiêu thụ năng lượng và hệ thống đồng đô la. Để hỗ trợ nhiều người dùng hơn và nhiều giao dịch hơn, chúng ta cần tiêu thụ nhiều năng lượng hơn, nhiều trung tâm dữ liệu hơn, nhiều chi nhánh ngân hàng hơn và nhiều máy ATM hơn. Ông nói thêm, blockchain Bitcoin không có mối quan hệ tuyến tính tương tự này với mức tiêu thụ năng lượng. Đó là bởi vì bất kể số lượng giao dịch trên mỗi khối đều có cùng mức năng lượng tiêu thụ. Khi Bitcoin mở rộng quy mô, nó sẽ trở nên hiệu quả hơn vì bạn sẽ có thể thêm nhiều giá trị kinh tế hơn cho mỗi khối này. Chính phủ Hàn Quốc đã ngăn chặn việc phát hành các trò chơi mới để kiếm tiền B2E và yêu cầu xóa các trò chơi hiện có khỏi Google Play và App Store của Apple. Hôm qua, Ủy ban Quản lý trò chơi GMC thuộc Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã yêu cầu các kho ứng dụng di động lớn chặn bất kỳ trò chơi nào yêu cầu mua hàng trong ứng dụng trước khi chơi trò chơi. Để chống lại sự gia tăng của những gì cơ quan này coi là kế hoạch kiếm tiền đầu cơ, GMC đã không cho phép tất cả các nhà phát triển trò chơi B2E không đưa tác phẩm của họ liệt kê trên các cửa hàng ứng dụng di động phổ biến nhất. Quan điểm của GMC có ý nghĩa tiêu cực đối với tất cả các ứng dụng trò chơi B2E, bao gồm cả bộ ứng dụng liên quan đến hai trò chơi phổ biến nhất cho đến nay theo Dabradar, Axie Infinity và Splinterland. Dự luật quốc phòng trị giá 770 tỷ USD mới được ký kết của Hoa Kỳ đã chỉ đạo Bộ Quốc phòng phát triển một chiến lược y tế kỹ thuật số cho các công nghệ mới nổi, bao gồm cả sổ cái phân tán. Tổng thống Joe Biden đã ký đạo luật ủy quyền quốc phòng cho năm tài chính 2022 vào thứ Hai sau khi dự luật được Hạ viện và Thượng viện thông qua trong tháng này. Nó ít đề cập đến các nỗ lực liên quan đến blockchain hoặc tiền điện tử. Tuy nhiên, dự luật chỉ đạo Bộ trưởng Quốc phòng phát triển một phương tiện kết hợp các công nghệ mới nổi, bao gồm cả công nghệ sổ cái phân tán. Vào ngày 1 tháng 4 năm 2022, dự luật cũng chỉ đạo Bộ trưởng Quốc phòng cung cấp cho giám đốc tuyển dụng kỹ thuật số các nguồn lực để thuê những người có kỹ năng trong lĩnh vực này. Studio Lava Lab đã tạo ra 10.000 CryptoBun, bộ sưu tập NFT có doanh thu khủng nhất mọi thời đại vào năm 2017. Nhưng không phải tất cả chúng đều tồn tại cho đến ngày nay. Trên thực tế, có tới 300 bun có thể bị mất vĩnh viễn, theo một chủ đề tweet của Bun 9863. Có tới 300 CryptoBun có thể bị mất vĩnh viễn. 5 trong số này chắc chắn được biết là đã bị mất do sai lầm của chủ sở hữu. Phần còn lại của 300 CryptoBun đã bị mất là vì không có bất kỳ hoạt động nào trên ví của chủ sở hữu chúng trong 3 năm qua. Một lý do chính đáng cho điều này là chủ sở hữu ví bị mất khóa cá nhân cho ví của họ. 300 bun bị mất giả định có giá trị tương đương 20.000 ETH hoặc khoảng 80 triệu đô la tại thời điểm viết bài. Tuy nhiên, nhiều CryptoBun giả định bị mất không được gọi là bun sàn. Trong trường hợp đó, tổng giá trị phải là 100 triệu đô la. Sàn giao dịch phát sinh tiền điện tử FTX đang kêu gọi các ngân hàng tiếp tục và thảo luận về khả năng chấp nhận stablecoin để đổi lấy phần thưởng 1 triệu đô la. Trong một bài đăng trên Twitter hôm thứ Ba, FTX cho biết họ đang khám phá việc hình thành mối quan hệ với các ngân hàng ở các khu vực khác nhau để cho phép người dùng gửi và rút gần như tức thời và gần như miễn phí thông qua stablecoin. Sàn giao dịch đã đưa ra ý tưởng cung cấp giải thưởng 1 triệu đô la cho ngân hàng đầu tiên trong mỗi khu vực chấp nhận các mã thông báo, nhưng gợi ý rằng nó sẽ sẵn sàng trao nhiều hơn.
FTX cho biết họ nhắm đến đối tượng bao gồm các ngân hàng Hoa Kỳ trong việc kêu gọi một thỏa thuận về stablecoin và sẽ sẵn sàng nói chuyện với các tổ chức tín dụng. Ferrari đã trở thành công ty chính thống mới nhất hợp tác với công ty công nghệ Thụy Sĩ Velas Network. Công ty được biết đến với việc tạo ra các sản phẩm kỹ thuật số hoạt động trong lĩnh vực blockchain và NFT. Theo thỏa thuận giữa hai bên, Velas sẽ là nhà tài trợ thương hiệu của Ferrari eSports Series và cũng là đội eSports sẽ thi đấu trong F1 eSports Series. Nhà phát triển NFT sẽ tiếp tục tạo ra một số nội dung kỹ thuật số độc quyền cho những người hâm mộ đội thể thao. Taha Sakuyama, người đồng sáng lập kiêm giám đốc điều hành Velas Network, cho biết sau khi xây dựng một blockchain thế hệ tiếp theo đặt trọng tâm vào cả tính bền vững và hiệu suất, thật vinh dự khi hợp tác với Ferrari. Velas đã giới thiệu một loạt công nghệ tiên phong sáng tạo vào blockchain và các sản phẩm liên quan. Hiện sẽ được áp dụng vào môn đua xe thể thao đỉnh cao này. Mối quan hệ hợp tác mới nhất của Ferrari diễn ra vài ngày sau khi đội đua ký một hợp đồng với nền tảng cho vay có trụ sở tại Tây Ban Nha, Banco Santander. Công ty nghiên cứu dữ liệu blockchain Arcane Research đã đưa ra báo cáo cuối cùng năm 2021 và đưa ra những dự đoán về thị trường tiền điện tử sẽ diễn ra vào năm 2022. Báo cáo lưu ý rằng đến năm 2021, Bitcoin đã vượt trội hơn chỉ số S&P 500, Bitcoin tăng 73%, trong khi S&P 500 tăng 28% trong năm nay, và Arcane tin rằng Bitcoin sẽ tiếp tục hiệu suất này trong năm tới. Arcane ghi nhận mức tăng lớn trên Binance Coin trong năm nay với sự tăng trưởng về vốn hóa thị trường từ các quỹ như Solana và Terra. Cùng với cơn sốt NFT, các nhà phân tích cho rằng Ripple và Cardano sẽ thoát khỏi danh sách top 10. Bên cạnh đó, một số quỹ giao dịch trao đổi hợp đồng tương lai Bitcoin ETF đã được ra mắt vào năm 2021. Họ hiện nắm giữ chung khoảng 846.309 BTC và Arcane cho biết sự tăng trưởng sẽ chỉ tiếp tục vào năm 2022. Cuối cùng, Arcane dự đoán rằng vào năm 2022, các thương hiệu trò chơi truyền thống sẽ phân nhánh vào không gian NFT và tận dụng thị trường đang phát triển. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý. Sự thống trị thị trường của Bitcoin tiếp tục giảm, chạm đáy dưới 40% trong tuần này. Con số này rất gần với mức thấp nhất mọi thời đại là 36,7% vào tháng 1 năm 2018, theo dữ liệu từ TradingView. Nhà phê bình Bitcoin và chủ tịch Europark Peter Schiff đã tweet về sự kiện vào ngày 29 tháng 12, nói rằng đó là dấu hiệu cho thấy BTC đang đánh mất lợi thế cạnh tranh của người đi đầu. Trong một bài đăng được xuất bản gần đây trên trang web viết blog nổi tiếng Medium, Gupta nói rằng anh ấy gần như chắc chắn rằng MERS đứng sau Bitcoin. Niềm tin của anh ấy được củng cố bằng một cuộc điện thoại với Sam Taylor, cựu giám đốc nhân sự của CEO Tesla, rằng anh ấy đã quay lại vào năm 2017. Gupta suy đoán rằng MERS có thể dễ dàng viết sách trắng về Bitcoin vì kinh nghiệm dày dặn của anh ấy về tiền mã hóa và kinh tế. MERS thông thạo ngôn ngữ lập trình C++, ngôn ngữ mà Satoshi đã sử dụng để viết phiên bản gốc của phần mềm Bitcoin. Các chuyên gia pháp lý Ấn Độ báo cáo rằng đã quá muộn để cấm tiền điện tử bất chấp lời kêu gọi cấm hoàn toàn tiền điện tử của Ngân hàng Trung ương. Ngân hàng Dự trữ Ấn Độ, thay vì cấm hoàn toàn, các nhà lập pháp chủ trương xây dựng một khung quy định cho tiền điện tử. Họ giải thích rằng luật pháp về tiền điện tử của chính phủ sẽ phải được cân bằng. Điều này sẽ không chỉ đảm bảo rằng các nhà đầu tư sẽ không bị tổn thương, mà còn ngăn chặn tiền điện tử phát triển không kiểm soát, có thể đe dọa dự trữ ngoại hối của Ấn Độ và phá vỡ nền kinh tế của nước này. Noel Acheson, người đứng đầu bộ phận thông tin thị trường tại Genesis Trading, đã chia sẻ triển vọng của cô ấy đối với thị trường tiền điện tử và những gì các nhà đầu tư nên mong đợi vào năm 2022. Acheson giải thích rằng tăng trưởng đầu tư tổ chức sẽ đến từ các nhà đầu tư trực tiếp vào token và các công ty trong hệ sinh thái tiền điện tử. Cô giải thích rằng các nhà đầu tư tổ chức đang mở rộng mối quan tâm của họ ngoài Bitcoin và Ether sang các loại tiền điện tử nhỏ hơn và rủi ro hơn để đa dạng hóa danh mục đầu tư của họ. Thị trường tiền số những ngày cuối năm vẫn đang hoạt động một cách ảm đạm. Vốn hóa toàn cầu vào lúc 17 giờ là 2,37 nghìn tỷ đô la, điều chỉnh hơn 3% trong 24 giờ. Bitcoin trao đổi tại 47.590 đô la, giảm 3,8%. Ethereum rớt về mức 3.781 đô la, mất gần 4% giá trị, và Binance Coin 536 đô la. Các bạn đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh tin tức của Cryptolist VN. Chúng tôi xin cảm ơn CRVN Capital đã tài trợ chương trình này. Cryptolist VN xin chào và hẹn gặp lại.